tử đệ tam tôn thần con đơn phái tử đệ tam ni hùng ngoài quán cổ lạnh giang linh linh tử. Chiết nhang đống về thoại hồ dương gian các tòa thiên đình chôn nơi diêm là tống về thoại hồ của cha ngọc hoàng vốn dòng là chúa thủy tinh sứ điệp dựng lên kim ngân sứ điệp dựng lên ngài bề tâu đôi chép biên rõ ràng vì cho ai chẳng trường sinh nhị tự chàng sinh về cho đôi chú chàng sinh chữ phú chữ quý khang ninh thọ trường thì cho dục bánh đôi đi ngươi mù
muôn phương. Bạch ngờ hạc ngờ nổi một ngờ hồi chuồng đầu rồng ngờ rực rỡ trong sương rụng ngờ sợ. Truyền các tướng mau mau đón rước nghe tướng nhà trời áo giáp đại cân. Đây trời một trận phòng vân. Thế mà mùa thu năm nhâm dần đen ha, Long Vân ấy thổi tiệc vua cha bát hải đồng bằng. Tiệc đức thánh ông Trần Triều thì thánh nhân vũ hùng đào đại vương. Họ nguyễn nhất nhất một lòng tòng tòng một đào, con cha con mẹ giỏ máu đế đầy ha. Nhất tâm tôn tạo xây dựng thiết lập điện tiền ha. Ngày nay thỉnh quan lớn ta về, số sinh số tử ta giữ trong tay, một tay quan ta bàn chép chẳng dài số nào ha. Ta chấp cho tờ kêu tiếng tấu, tờ trạng tấu chỉnh pháp sư kêu cho họ biết được thông mạch rạch ròi ha. Thế mà từ nay trở đi từ chi sĩ hậu ha, ta cho bốn mùa bát tiết hương nồng khúc nai tay tấu cát thập cung tiêu ha. Chín tháng thu ba tháng hạ được sáng như người, được mát như nước, được tươi như hoa, được lở như bông, được mềm như lụa ha. Thế mà ta có lời ban khen ban thưởng cho lời kêu tiếng tấu của pháp sư ha. Thế mà ta nghe bàn đạt tiếng hát để chứng tâm công đức cho họ Nguyễn ha. Ta đọc được muôn dân bản hạt được nhà nào lộc đó ha. Nước bạc long lanh động hài đình, lâu đài dưới đây thoải long long cung. Trăng trăng vàng lóng lóng lánh trên mặt mặt nước, một cuồng kiếm trăng lạnh hơi sương. Chợt nghe vang đồng nước chiều dương, con vua thủy phù tướng oai hùng. Muôn anh hào quang vầng dạp bạc, thần thần uy lừng lừng lấy cởi dao long. Sóng đâu bỗng quần quần muôn trùng, nước rẽ đôi dòng về tới lành ra. Phép manh linh hô phó
phong hoa vũ. Sóng ầm ầm dưới bay thoại cung. Quần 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 xin khúc sao long long nhổ nên mặt mặt nước của nguồn phong vây vây phùng. Mây ngũ sắc quần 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 tam hương kiếm trong tay rẽ sóng hiện lên. Đồng đồng sấm động kinh thiên mưa ồ chấp giật uy nghiêm tương thần. Nước tam giang trắng vàng sóng xanh dưới đồng đình lầu các nguy nga. Trên trời muôn ánh sao xa dưới miền hoài phủ ba tòa sâu thiền. Chân chân nam thiên hại hà trung tu nước xanh xanh truyền thái tử đệ tam. Đầu dòng trói trói sung sung nhan nhô lên sóng bạc lạnh sang khác thường. Lúc gió yên bề nặn một chốc lúc ầm ầm tóc lốc cuồng phong. Đùng đùng bốn phía tây đông thủy cung dâng nước mịt mù bốn phương. Nước dốc rách trên gành dưới thác cõi thuyền dòng bạt ngát dòng trời. Ngũ hồ thăm thú muôn nơi băng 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 trăm mái trèo bơi dập dình nhiều. Rẽ mây vào thăm nơi tiên giới vượt sông ngân nượt với sao trăng. Muôn vì tình tú long long lanh lanh đánh lanh chiêng cập bên thân lồng lồng giữa trời. Dạo thành thới sông Đà còn sông Mã nước xuôi dòng lấp lánh như trăng trăng thâu. Đôi bờ mắt ngát ngàn nâu đấy câu nghĩa khi ném trông reo hòa. Vào Na Lãng họa đồ lấy nước về tuần vườn lại ngược lên tuyên quang. Dạo chơi núi đổ sông ngang cắm xào chơi chốn Na Hàng mười ngày. Lành chuông truyền treo mây ngược thác nào thác tên lại thác quầy đi. Quầy mẹ quầy sung có khi thác tiền anh vũ lại đi xiêm đài. Sông khuya sơn nối dài bắc cạn tới sông ngân nam bàn với sông leo. Chuyện cho quân si đùa trèo vẽ chơi bạch hạc vui theo sông lục đầu. Sông là lang thường
nương cầu con sông đuống, sông Thái Bình chảy xuống Kinh Môn, sau sông chân cả Càn Khôn, theo dòng sông Cái đổ dồn về xuôi. Phèo nói cười sóc xa, tiếng chuồng còn đừng cả muôn nơi, nóng nóng trâu xuống bể lên trời, theo dòng sông xuống xa khơi về mùa. Đạp sông còn nước tuôn đồi ngã, lại về miền sông Cá với sông Thao, ngòi nâu ngòi núp ngòi nao, tam giang cứ thì khi sao quan đường về xưa, khi sớm nối miền xứ ngạ, sông thì cùng lên cả sông Thao ra. Việc bàn loan tôn quan đệ tử vốn con trời, trời trời sắc rộng ngược vua ban, trời trời sắc rộng quyền quan mi đệ tứ uy hùng người dày võ. Truyền phán Ninh Quan ông lớn về, truyền phán Ninh Quan cảm thiền sư đương đóng lại độ chỉ thả sai đình bồ binh thì khai quang long nhân thất kỳ diệu quang minh siêu tư trung công a kim đinh lê kim phục hoàng thần thật thanh chúa thiên trung vừa sớ tiếp dựng lên kim ngân sớ được dựng lên quan về tông đôi chép biên cho thường về cho hai chữ trường sinh nhị từ trang sinh về cho hai chữ trang sinh chữ phú chữ quý
khắc linh thọ trường về cho sức mạnh đường. Tầng trời ba ngàn thế giới ra, đệ tử con cú đầu đốn thủ tiến văn châu hồ quan đệ ngũ tuần xanh. Việc sử chép hùng triều thập bát cảnh địa linh bạch bạch hà cung ngưỡng phong châu dựng lên xã tắc dài đâu nhớ ơn tiên tổ đời sau còn truyền. Thấp thì xèo quang ninh chiếu tư trung cũng a kim đinh đê kim phụng hoàng thân thật thánh chúa thiên trung vừa lăng thấp ra tự bị mất chúng sinh cũng a kim đinh đê giọng nhạc thấp cờ diệu khai quang chiếu sư văn văn sớm dâng lên thương lai văn sớm dâng lên bút hoa biên chép chúa biên song sàng phi cho hy tử trường sinh. Hy tử trường sinh phi cho đâu chúa trường sinh chữ phú chữ quý thang linh thọ trường phi cho dùng bách đối đường.
diễn kỳ ngộ. Bỗng đâu ngờ mắc nợ hoàn khiên, tin đâu khẩn cấp nam mút chúa phê triển nhang, nam mút chúa phê cảm thiền sư tướng đóng hai độ chỉ tà sai bình bộ bên tùy. Thiên linh bàn ba hằng hà kheo linh linh truyền thiên độ phạt cư, tay nhân có sư phật bàn tay nhân có sư xin nhìn đạo pháp 500 đạo của Phật bàn tay yên có sư. Ngày nay ta chấp cho tờ đơn cánh điệp tờ điệp tấu chỉnh thu chấp kim ngân tải mã để ta giáng phúc lưu ân bảo hộ độ chỉ cho Hoàng Nguyễn ngày hôm nay ha. Ta có lời ban khen ban thưởng cho lời kêu tín tấu của pháp sư, ta cho từ nay trở đi được pháp sư được tròn vành tay lái làm chủ tốc độ thường lộ bình an để cứu nhân độ thế cứu trợ trần gian ha. Thế mà ta nghe bàn đàn tiếng hát để chứng tâm công đức, chứng cho bàn đền bàn phủ của Hoàng Nguyễn ngày hôm nay ha. Hồng dương sáng về ánh trời nắng, văn văn võ nược thao đức vẹn toàn, đào thiêng ra sức yên bờ cõi, tích tích thử lưu truyền phù
Ninh Gia. Oan tình xa kề cùng non nước, chữ hiếu chữ trung giữa chữ oan. Kỳ cùng dấu tích ghi thiên cổ, hiện hách lưu truyền khắp Nam Bang. Phủ Hồng Châu Ninh Giang hiển đích, xứ Tranh Giang vị lại truyền ghi. Con tìm về Ninh Gia, nghe nỗi oan quan tuần trái ngang. Một đấng nam đi anh hùng, đâu có mà truyền đời ông bướm. Một đời vì non sông mang sức trai giữ tròn chơi yêu chung, đâu có ngờ đất trời cuồng phong sấm sấp vang trời mới biết đâu. Lệnh điêu đầy ban xa đi tới tới phương trời xa, hiệu hắn bao đêm ngày từ cùng quan sát. Ơi hỡi trời cao, quan trái này đâu có mà đâu có ngờ trên xưa sắp đặt. Giữa tiên tháng năm sông kỳ cùng cuộc phong nổi lên, có người trang sĩ tính tính xưa nếu chuyện tiêu dấu để ngàn xưa. Nỗi oan quan tuần kỳ cùng còn ghi nỗi sâu anh. Có hay đâu ý trời nhẹ đất tạo hùng tài, tạo hùng tài con thất y danh. Cao xanh ơi hỡi cao xanh, phải chẳng chẳng tạo hóa cũng gánh anh tài. Hồng quen trai rúc lược, mắt trần sao thấy được thiên cơ. Hoa kia đẹp có ai ngờ, rằng hoa có chủ bây giờ hàm oan. Xuân vừa sang hoa đang được sắc, hạ nài đêm gió tắt táp cây. Một cơn gió giật mưa dày, thuyền bè binh mã răng đầy trắng xa. Lệnh triều đình bắt giam cùng quận, nơi viễn kinh thủy động sông sâu. Sông cùng như hiểu nguồn cơn, vậy nên mới thế nước.
sức tuôn ngược dòng. Trách nguyệt nào ra lòng nông nổi, trai anh hùng nào có tội gì đâu. Bỗng nhiên họa đổ lên đầu, phải chẳng tiếp trước nợ nhau cũng đành. Trả cho hết phù xanh có tục, để được về hưởng phúc y la. Giao long phải ngự trang đài, phàm trần không nhuộm ngọc trai thủy đề. Nói đoạn giờ thương về duyên hài, không đồng về làm lễ mãi sống thân. Kiếp này chẳng báo chi ân, kiếp sau sẽ hiện đến công nghiệp đầu. Bỗng nắc mình gồm công vung hết, hai tay dương xích mình vàng. Chưa hè nắng đỏ trang trang, mây đen kéo đến bách hoàng cũng đinh. Mưa sầm sầm sớt tinh cùng hai, gió ủ gió ủ quỷ quái càng thêm. Sắc tiên về với thoại tê, hồn thiên biến hóa lại về thiên tây. Tiết tháng năm qua miền thanh tích, thấp tuần nhà họ nguyện con. Thấp tuần nhang cảm kích anh linh, kiệu vàng long long tí cùng mình, ngồi cao giá ngự chiều đình phong tung. Loài thủy quái tam hồn phách, nụ sơn yêu chỉ đích chẳng tha. Quy phong hiền hách gần xa, vào chùa thủy tích các tòa nội cung. Quyết vì đời, quyết vì đời xa tay dung sức. Chỉ anh hào hôn đúc mấy lâu, chiến công lừng lẫy hàng đầu. Hồng Châu hiền đích ngay bát ngát nông châu hồ phục, tốt tam đầu quần khúc châu lên. Lệnh lệnh triệt tư chủ đôi bên, quan tuần chắc dáng ngực lên sập công đồng. Sắc mua phong kim chi ngài tam giới, hay chóc tà sát quỷ trừ tinh. Tôn quan tuần vạn phép muôn linh, quyền ngài cai quản chư sinh ở nhà trời. Ngự đồng ai bình quyền công quý, nương uy trời thủy mi đoan sang.
tôn quan tuần hiền hạnh uy hoàng, ra tay tế độ họ nguyện ngon được nhờ. Lúc bấy giờ xa uy hùng hò, nương uy trời cứu trợ nhân sinh. Ai mà cầu nhân đắc nhân, cầu phúc đắc phúc cho bản thân điều hòa. Nấy sống thiêng đem về mà chân, ai có tà quán nên trục tà ra. Dù ai vẫn hạt khó qua, kiều quan đệ ngũ bệnh đã tan ngay. Chỉ đang sắt ngoài vòng phương tòa, hay đâu là duyên nở ba sinh. Đường xuân thiêu bản chung tình, hoa lòng trang sinh tại danh thị nguyên. Nành con nguyện tích tinh chữ công đức, cúi xin ông nhỏ hương hà xa. Độ cho nam nữ trẻ già, độ cho non nước nhà nhà được hưng long. Hai con nguyện giữ long trong sáng, sám hối ông chẳng dám đơn sai. Xin quan hạ bút hoa khai, độ cho nam Việt được cái họa vi từ. Ba con nguyện đèn hương dâng đến, cúi xin ông thường đến đông gia. Độ cho nam nữ trẻ già, độ cho nam nữ trẻ già bình an. Bốn con nguyện một lòng trí đức, sắm nhang đăng con chẳng dám đơn sai. Chỉ mong quan đơn giác điện này, cho con được chữ lộc tài công danh. Năm con nguyện trung thành tư phụ, trước hội đồng văn vũ ba con. Căn cao mở phủ tốt ngang, khi làm tôi ông thánh thì chẳng có tham giàu nghèo. Sau con nguyện theo thầy tiên giáo, ông khai tâm học đạo uôn linh. Khai cho được trí thông minh, khai cho sông nhẫn mà được tinh được đường. Bảy con nguyện linh thừa tập phúc, kiếp tiền duyên nơi cõi tục đầm than. Xin quan nhỏ hướng thiên nhan, cho con được hưởng bình an than ngành. Tám con nguyện theo thầy học đạo, ông nay năm cứu khổ độ người mê. Xin ông lấy nước thủy tề, tắm cho họ nguyện được hội đề thành cao. Chín con nguyện thông đường tổ điếu, bay ông về khai chữ căn nguyên. Cho bà cô ông mạnh mạnh tổ tiên, thoát đường trần tục tục lại lên trang đài. Mười con nguyện tiền tài không tiếc, đem các biển làm phục cứu dân này.
họ nguyện con quỳ gối dập đầu, mãn chiều sẽ bóng được theo hầu tôn qua. Sơn đoàn thanh gia